Xin chào các bạn, mình tên là Hà Thị Hiền, mình 21 tuổi. Mình rất thích ca hát, nhảy và hiện tại mình đang thử ở lĩnh vực diễn xuất. Hôm nay mình sẽ gửi tới các bạn ca khúc Chỉ Còn Những Mùa Nhớ. Góc phố này nơi mình quen nhau, có những chiều mưa rơi ướt vai, có những lần mình hẹn ngày mai, hẹn yêu mãi, hẹn chung lối đi. Có một lần anh chẳng qua nữa, cứ thế xa xa mãi nơi em, để những mùa nhuộm màu thương nhớ, phố xa xôi đã vãn người qua. Còn lại anh còn bao yêu thương nơi góc phố bóng em xa mờ, và con tim anh dành nơi ai là bờ vai lạc màu tóc rối. Mùa thu sang hàng cây sao sáng, lá rơi đây đã qua ngày xanh. Ngược thời gian, ngược về quá khứ, có trái tim đã hóa vụn vỡ.